Tần Vũ Phong coi cái túi như một món bảo bối, đặt vào bên trong túi áo bên trái, ở vị trí gần nhất của trái tim. Không lâu sau khi chia tay, anh đã rời biệt thự Star River, đến sân bay Dương Hải. Một chiếc máy bay quân sự đã đợi sẵn anh ở đó. Hôm nay được xác định đã không phải là một ngày bình an rồi. 50 vạn quân của Độc Quyết đang tìm cách vượt qua biên giới để vào Đại Ninh. Tần Vũ Phong thần tốc, dứt khoát giống với một chiến thần thiên vũ, ngồi máy bay trực tiếp xông tới biên giới phía Bắc. Anh phải trong một ngày, đánh tan chiến lược của kẻ thù, rồi trở lại Dương Hải, cùng Lâm Kiều Như hoàn thành đám cưới. Trong mắt người khác, đây là một nhiệm vụ tuyệt đối bất khả thi. Nhưng Tần Vũ Phong sẽ hoàn thành được. Bùm bùm bùm. Động cơ máy bay quân sự hoạt động hết sức lực, bay nhanh nhất, bay qua muôn ngàn vách núi, bay qua giang sông Đại Ninh, bay qua những khu rừng Đại Ngàn. Khi trời nhá nhem tối, anh cuối cùng cũng đến được lãnh thổ biên giới phía Bắc. Biên giới phía Bắc nằm ở một nơi cực kỳ lạnh giá, tuyết rơi quanh năm và không thể dễ dàng tiếp cận được. Nhưng đây lại là một vị trí địa lý đặc biệt, là nội chiếm cứ cửa Bắc của nước Hoa Hạ, một khi nhân nhượng, địch có thể thuận thế mà thẳng tiến, xông thẳng vào bên trong nước Hoa Hạ. Vì vậy, dù cho hàng nghìn chiến sĩ mỗi năm đều phải chết vì canh giữ biên giới phía Bắc, nhất định không bao giờ chịu buông bỏ vào tay giặc. Tần Vũ Phong đứng trên máy bay, qua cửa sổ và nhìn thấy cảnh vật bên dưới đang thay đổi. Đây là nơi anh đã từng chiến đấu. Anh rất quen thuộc với mọi thứ kể cả những cây cỏ ở đây. Đột nhiên, Tần Vũ Phong thấy trái tim mình sinh ra một niềm tự hào to lớn, không thể kìm được mà hát lớn. Bước qua từng dặm núi non, sống chết vì một trái tim nồng nàn với đất nước ta. Quân Độc Quyết vốn tin vào những tin đồn và cho rằng anh đã chết, những gì xuất hiện trong lễ trao giải chỉ là một sự thay thế. Nhưng hôm nay, Tần Vũ Phong sẽ khiến họ phải trả giá bằng máu thịt. Đúng 8 giờ sáng hôm sau, máy bay chiến đấu hạ cánh xuống sân bay biên giới phía Bắc. Tần Vũ Phong vừa xuống phi cơ, liền có một đoàn binh lính xông tới, đều có quân hàm trên vai, vội vàng tiến đến. Nhìn dáng vẻ bọn họ vô cùng vui vẻ, tràn đầy sức sống. Chào! Mọi người đồng loạt chào, bọn họ đứng thẳng lưng, nhìn về phía Tần Vũ Phong ánh mắt tràn đầy sự tôn kính cùng sùng bái. Bởi vì là canh giữ biên giới, cho nên bọn họ không thể đi dự lễ bái kiến, chỉ có thể trên truyền hình xem trực tiếp lễ thăm viếng của Tần Vũ Phong thôi. Sau 3 năm, cuối cùng họ cũng nhìn thấy vị thần trong lòng mình quay trở lại. Thiên Vũ, anh rốt cục đã trở lại rồi. Những kẻ man dợ của nước Độc Quyết kia, quá kiêu ngạo, từ tối hôm qua đã bắt đầu khiêu khích chúng ta rồi. Lần này, tôi để cho bọn họ tới muốn tới không được, muốn chết cũng không xong. Rất nhiều binh lính tràn đầy nhiệt huyết phấn chấn, bọn họ đều nguyện ý đi theo Tần Vũ Phong trên chiến trường giết địch ngay lập tức. Thiên Vũ, đây là vũ trang của anh. Tiêu Mặc Chiến dùng lưu tinh xài bước lớn về phía trước, bước tới và đưa 2 chiếc hộp một cách kính cẩn cho anh. Trong hộp đầu tiên, có một bộ áo giáp. Toàn thân là một bộ phận quan trọng của màu đỏ hiện tại, vai, chân, ngực, đều được chạm khắc chắn móng rồng, tỏa ra dưới ánh mặt trời một ánh sáng lấp lánh, bất khả xâm phạm, bất hoại. Áo giáp Cửu Huyết Long. Đây là kho báu quốc gia của Đại Ninh, là thứ vũ khí nặng nhất của đất nước, và là biểu tượng của chiến thần Thiên Vũ. Mỗi lần Tần Vũ Phong mặc áo giáp Cửu Huyết Long đỏ, xuất hiện trên chiến trường, đã có thể giết cho địch phải run sợ. Trong cái hộp thứ hai, có Hoàng đạo Bắc Trấn. Ngay cả khi nó chưa ra khỏi vỏ bọc, khí tức sát ý đã lộ ra, như muốn cắt đứt mọi thứ trên đời. Sau một thời gian ngắn, Tần Vũ Phong đã mặc xong áo giáp, cầm theo Hoàng đạo Bắc Trấn trên tay. Vẻ ngoài uy nghiêm của anh, quả là bất khả chiến bại mà. Bùm! Đột nhiên, một lá cờ nổi lên bên ngoài biên giới phía xa. Vô số tiếng gầm vang lên, mặt đất bắt đầu rung lên. Điều này có nghĩa là quân Độc Quyết cuối cùng đã không thể kiềm chế và sẵn sàng mở một cuộc tấn công. Choáng! Tần Vũ Phong đột nhiên rút mũi đao ra ngoài. Lưỡi kiếm hung dữ, hướng đến đội quân nước Độc Quyết từ đằng xa. Những ai dám xâm phạm phải nước Hoa Hạ của tôi sẽ bị trừng phạt cho dù bọn họ có ở đâu đi chăng nữa. Tất cả binh lính nghe lệnh ra ngoài với chỉ huy là tôi và rồi giết chết bọn họ mà không để lại một mảnh áo giáp. Tất cả các quân nhân nhận lệnh, nguyện ý cùng chỉ huy ra ngoài chiến đấu. Trong nhiều tướng lĩnh đồng loạt gầm thét, âm thanh chói tai. Trong mắt anh là những kỷ niệm ngày trước, tràn đầy cảm xúc. 3 năm rồi. Nhớ lại lần cuối cùng, chiến thần Thiên Vũ điều quân trên chiến trường, là 3 năm trước. Và giờ đây, được sát cánh chiến đấu cùng chiến thần Thiên Vũ là vinh quang lớn lao của bọn họ. Sau ngày hôm nay, cái tên Thiên Vũ chắc chắn sẽ làm rung chuyển cả thế giới. Hang Tuyết Lăng, trên đường biên giới. 1/2 triệu chiến binh nước Độc Quyết đang áp đảo và đông đúc, không thể nhìn thấy đâu là điểm bắt đầu đâu là điểm kết thúc, giống như một dòng chảy lớn. Ngay cả trên khoảng cách gần nhất, cũng khó không thể cảm thấy ớn lạnh như những đoàn âm binh trải dài khiến người khác phải lạnh sống lưng. Những thước phim chiến tranh đó vốn không thể vẽ ra được một bức tranh chân thực và hào hùng như thế. Khu khu khu. Âm thanh the thé của chiếc kèn vang lên bầu trời phương Bắc, đó cũng chính là dấu hiệu của sự tấn công.
Binh lính ngay lập tức dàn trận. Đội quân đông đảo này đã được tập luyện tấn công từ trước rất máu chiến, nếu để đợi viện binh của Đại Ninh đến biên giới thì đã quá muộn rồi. Ở bên phía Đại Ninh, 80.000 binh lính dùng đạn thật, khiến tất cả bọn họ phải nín thở, cảnh giác. Bọn họ là những người lính tinh nhuệ nhất, là trụ cột của từng đội quân, trên chiến trường nhất định sẽ không lùi bước. Tuy nhiên, bây giờ bọn họ phải đối mặt với kẻ thù của chính mình, nhưng tất cả những điều này đều là sự thật. Bùm, bùm, bùm. Đột nhiên, từ quân đội nước độc quyết đông đảo, có một người cao hơn 2 mét cường tráng, rắn giỏi, giống như một tòa tháp bước ra. Thân trên trần trụi, cơ bắp cuồn cuộn như đồng và sắt, đầy sức mạnh bùng nổ. Có vẻ như anh ta có thể mở một ngọn núi và phá vỡ một tảng đá chỉ với một cú đánh. Và trên ngực anh ta, có một vết sẹo rõ ràng, gần như chạy khắp cơ thể anh ta. Ha ha ha. Người đàn ông lực lưỡng bất ngờ ngước lên trước mặt bọn họ gầm thét, dùng tay đấm vào ngực, tư thế lạ lùng khiến mọi người sửng sốt. Ôi trời ơi! Đó là chiến binh lợi hại nhất của nước độc quyết Áo Quảng. Nghe đồn, người này trời sinh có sức mạnh siêu phàm, có thể nâng mấy ngàn kg cột đồng, sức khỏe vô cùng lợi hại, không ai có thể địch nổi. Từng có 8.000 người chết ở trong tay hắn mà hắn không dùng một viên đạn. Phải để ý có một đống xương xung quanh chiếc vòng cổ có răng cổ của anh ta mà anh ta giết mọi kẻ thù, anh sẽ bẻ một cái răng của mấy người đó, như một bộ sưu tập. Sự xuất hiện của Áo Quảng khiến cục diện của Đại Ninh trở nên rối ren. Nhiều chiến binh tỏ ra kinh hoàng, đầu gối yếu dần, hơi thở gấp gáp. Thân là đệ nhất chiến binh, địa vị của Áo Quảng ở độc quốc, sánh ngang với địa vị của Tân Vũ Phong nước Hoa Hạ. Trong trận chiến này, Áo Quảng đích thân dẫn dắt đội, điều này đã chứng tỏ tham vọng của nước độc quyết. Nếu không chống lại được, 8 vạn binh sĩ tinh nhuệ có mặt rất có thể sẽ chết thảm thương. Và cánh cửa phía Bắc đang rộng mở, 50 vạn quân độc quyết có thể tiến thẳng vào, đốt cháy, giết chóc, cướp bóc và giết đến thủ đô đế quốc. Vì lý do này, không có chi phí nào, họ phải giữ biên giới. Đột nhiên, Áo Quảng ra bước lên ngôi sao băng và đi về phía trại của Đại Ninh, hét lên. Mấy thứ ngoài lề của Đại Ninh, đừng làm những chuyện không cần thiết. Các ngươi những cái này 8 vạn tàn dư, 500 vạn thổ không thể chống lại kỵ binh, ngoan ngoãn nằm xuống cánh tay, ta có thể tha cho ngươi một mạng, còn cho ngươi rượu cùng mỹ nữ. Nếu ai dám chống lại, thì chặt đầu và phơi xác ở nơi hoang vu. Áo Quảng muốn những lời này có thể lay động trái tim quân nhân. Tuy nhiên, về phía Đại Ninh, một vị tướng lập tức đứng lên. Áo Quảng, đừng có quá manh động. Chắc anh đã quên, vị trí của chiến thần Thiên Vũ, không phải chỉ để đó cho vui đâu, chẳng nhẽ anh chưa từng trốn khỏi nỗi kinh hoàng của người đó sao? Vết sẹo trên ngực này của ngươi là do người ấy để lại. Thật sự rất nhớ vết sẹo này từng rất đau mà. Nếu chiến vương ở đây, anh lấy đâu ra kiêu ngạo thế? Mau quay về đi. Nghe đến cái tên chiến thần Thiên Vũ, đôi mắt Áo Quảng bừng lên ngọn lửa cuồng nộ, vô cùng tức giận. Anh ta là chiến binh số 1 trong các chiến binh độc quyết, tàn sát không ít kẻ trên chiến trường. Tuy nhiên, thất bại duy nhất của anh ta lại chính là thất bại trước chiến thần Thiên Vũ. Đối với anh ta, đây là một sự sỉ nhục vô cùng lớn, và chỉ có thể dùng máu để rửa sạch. Ho ho ho. Áo Quảng gầm lên như một con dã thú, trong mắt có ánh sáng dữ tợn quét qua rất nhiều tướng lĩnh Đại Ninh ở phía xa. Giả vờ để dọa tôi sao? Tôi đã nhận được tin tức từ nước độc quyết, chiến thần Thiên Vũ của các người đã chết từ 3 năm trước rồi. Các người tưởng rằng chỉ cần đem ra một người giả mạo, mặc bộ áo giáp của chiến thần Thiên Vũ, đã có thể làm chúng tôi run sợ được à? Mơ mộng quá nhiều rồi đấy. Chiến thần Thiên Vũ đã chết rồi, đất nước Hoa Hạ này lớn đến mức nào, tại sao ngăn cản kỵ binh độc quyết? Theo lời nói của anh ta, như thể đất nước Hoa Hạ này sắp kết thúc rồi không bằng. Hừ, nói nhảm nhí. Chiến thần Thiên Vũ vô song tuyệt đỉnh, làm sao có thể dễ dàng bị giết chết như thế được? Ha ha. Áo Quảng giễu cợt khinh thường, bây giờ, kỵ binh của độc quyết sắp vượt biên. Nếu tên kia còn sống, tại sao lại không xuất hiện? Rõ ràng là đã chết rồi. Đối mặt với lời nói sắc nét này, những người bên Hoa Hạ lớn không khỏi im lặng, bởi vì họ không thể bác bỏ. Trong mỗi trận chiến ngày trước, chính chiến thần Thiên Vũ luôn là người dẫn đầu, chiến đấu ở tiền tuyến, để nâng cao tinh thần của đội quân. Tuy nhiên, bọn họ đã chờ đợi rất lâu rồi, nhưng vẫn chưa có tiếp viện đến. Nhiều người cũng không khỏi suy nghĩ, nếu bây giờ đám người độc quyết ở bên ngoài dám xông vào thật, thì bọn họ biết phải làm như thế nào đây? Trong khoảnh khắc này, tinh thần của mọi người ở Đại Ninh đều rất thấp. Cảm giác khó diễn tả lan tỏa trong lòng mọi người. Trong những trận chiến quân sự như này, quan trọng nhất là tinh thần. Quân số của hai bên có sự chênh lệch rất lớn, bây giờ Đại Ninh còn đánh mất sự tự tin, nếu cuộc chiến xảy ra, bọn họ sẽ không xong mất. Ha ha ha, Áo Quảng nhăn mặt, biết rằng âm mưu của mình đã thành công. Trong khi anh ta phải chuẩn bị các mệnh lệnh, quân đội hừng hực khí thể tấn công. Xa xa, đột nhiên vang lên một tiếng gầm thét xuyên qua mây mù, đá nứt. Can đảm lên. Tên chết tiệt nào nói tướng quân ấy?
Tiếng gầm này giống như một tiếng sấm 9 ngày, nổ vang bên tai của mỗi người lính trên chiến trường. Mọi người quay lại và nhìn về phía nguồn phát ra âm thanh. Hừ, hừ, hừ. Chỉ thấy phía cuối hang Tuyết Lăng, có một người đang cưỡi bạch mã đi tới. Ngựa bạch mã toàn thân như tuyết, toàn thân cao lớn, đầu cổ cao, chân tay mảnh mai, tao nhã, tốc độ nhanh nhẹn, giống như ngựa của đế vương. Quan trọng hơn, chính là người đàn ông trên lưng ngựa. Người đàn ông mặc một bộ giáp đỏ có 9 con rồng cuộn quanh anh. Từng ngọn gió thổi mạnh mẽ, hòa cùng nhịp điệu với anh. Đằng sau hông của anh, nó là một thanh gươm 2 lưỡi treo trên bao kiếm bằng vàng, có khắc nhiều ký hiệu phức tạp. Sự tồn tại của anh giống như vầng thái dương chói lọi, khiến mọi thứ trên đời trở nên mờ mịt. Áo giáp Cửu Huyết Long, Hoàng đạo Bắc Trấn, Chiến thần Thiên Vũ đang ở đây. May quá chiến thần đã trở lại rồi. Những người lính lãnh thổ phía Bắc vô cùng vui vẻ khi được nhìn thấy chiến thần Thiên Vũ. Cảm ơn chiến thần Thiên Vũ đã đến. Khoảnh khắc giữa, 8 vạn tinh nhuệ của Đại Ninh, như một kẻ chết đuối nhìn thấy cọng rơm cuối cùng, Lũ Quét đã gửi tiếng khóc, ngây ngất. Tuy rằng viện binh, Tân Vũ Phong là duy nhất, nhưng đối với họ, nó tốt hơn 1 triệu bậc thầy. Chiến thần của phương Bắc đã quay lại rồi. Tân Vũ Phong vừa xuất hiện, lập tức đảo ngược tình thế, đóng vai trò quyết định. Tinh thần uể oải ban đầu của Đại Ninh sôi lên ngay lập tức. Chiến thần Thiên Vũ, người đứng đầu của biên giới phía Bắc. Đây là niềm tin tối cao của họ và là một huyền thoại bất bại trên chiến trường. Dưới con mắt của các tướng lĩnh Đại Ninh, bây giờ chiến thần Thiên Vũ đang ở đây, cho dù có gấp đôi kẻ thù của vương quốc nước Độc Quyết, họ cũng không sợ hãi. Và ở phía đối diện, 50 vạn quân Độc Quyết đông đảo, đột nhiên trở nên im lặng, một sự im lặng. Khá nhiều binh sĩ xấu hổ, rợn tóc gáy, tay cầm vũ khí bắt đầu run lên. Từ lâu, uy tín của chiến thần Thiên Vũ đã lan rộng khắp nơi ở nước Độc Quyết. Tất cả mọi người từ khả hãn đến những người chăn gia súc bình thường đều biết sức mạnh vĩ đại của anh. Tất cả những kẻ thù của anh đều đã biến thành hồn chết, không còn một mảnh xương. Trong hoàn cảnh bình thường, dù sự dũng cảm của người nước Độc Quyết vốn không thừa, nhưng bọn họ vẫn không dám xâm phạm Đại Ninh. Nhưng khi đã nhận được tin tức, nói rằng Tân Vũ Phong đã chết, như vậy anh ta mới dám tới khiêu khích. Và bây giờ, sự xuất hiện của Tân Vũ Phong đã giáng một đòn nặng nề vào tất cả các võ sĩ nước Độc Quyết, thậm chí một số còn phải rút lui. Mọi người sợ cái gì? Đột nhiên, đệ nhất chiến binh áo quảng đứng dậy, ổn định tinh thần quân đội. Mặc dù tên này mặc áo giáp Cửu Huyết Long với Hoàng đạo Bắc Trần trên thắt lưng, nhưng chắc gì anh ta có thể là chiến thần Thiên Vũ, có lẽ Đại Ninh đã nhờ người đóng giả được. Ngay khi giọng nói vừa dứt, áo quảng đã bị tát vào mặt. Do khoảng cách với người đàn ông trên con ngựa trắng, đột nhiên anh ta cởi bỏ mũ bảo hiểm của mình. Hừ, hừ, hừ. Toàn cảnh sân cỏ, tất cả đều tập trung vào gương mặt anh. Chiến thần, uy mãnh, kiên trì, lông mày kiếm và mắt sao, mũi lủng lẳng, đôi mắt sắc bén như lưỡi kiếm. Giống như một vị vua vô song, vị vua sở hữu toàn bộ thế giới này, có khả năng bộc lộ uy lực của mình. Nhìn về phía xa, nó như thể có một cái gì đó mang sức mạnh vô song được mở ra vào lúc này. Người bình thường không thể trực tiếp xem mép của anh ta, sợ hãi gan và túi mật đều nứt ra, tinh thần cả người đều chấn động. Chiến, anh ta là chiến thần Thiên Vũ. Hóa ra là hắn. Không phải đã chết rồi sao? Con quỷ đó, đã trở lại rồi. Trời ạ, ai tung tin đồn, đây là muốn giết toàn bộ Độc Quyết sao? Khả hãn à, tôi không có thắng được hắn rồi. Các quan chức dân sự và quân sự của Đại Ninh tương đối xa lạ với Tần Vũ Phong, và ít người nhìn thấy bộ mặt thật của anh. Nhưng anh ta đã ở lâu năm trong lãnh thổ biên giới này để canh gác, do đó các nước Độc Quyết nói chung, không xa lạ với anh, nhận ra anh ngay lần đầu tiên. Các tướng lĩnh nước Độc Quyết vẫn còn kiêu ngạo ban nãy đã bị sốc và hoàn toàn mất tinh thần chiến đấu, như một quả bóng nản lòng. Bây giờ, những gì họ nghĩ không phải là làm thế nào để xâm chiếm Đại Ninh, mà là làm thế nào để trốn thoát. Về phía Đại Ninh, tất cả binh lính đều vô cùng phấn khích và mắt sáng ngời. Tuyệt vời! Đó thực sự là chiến thần Thiên Vũ. Bây giờ chiến thần Thiên Vũ đã trở lại, nhìn những người man dợ nước Độc Quyết kia, còn kiêu ngạo như thế nào nữa. Địa vị của chiến thần Thiên Vũ ngay lập khiến cho người ta cảm giác phần thắng đang nghiêng về phía Đại Ninh. Mặc dù quân số của họ kém hơn, nhưng với sự trợ giúp của Tần Vũ Phong, mọi thứ đã thay đổi. Hô hô hô! Đột nhiên, áo quảng gầm lên một tiếng khàn khàn, hai mắt đỏ bừng, giống như dã thú. Khoảng cách giữa hai người, càng ngày càng gần. Tần Vũ Phong có thể nhìn thấy rõ ràng, vẻ mặt vô cùng tức giận của áo quảng. Dám lấy đạo của tôi sao? Tên của thanh đạo là Khai Thiên. Tần Vũ Phong đột nhiên từ trên lưng ngựa nhảy ra, đẩy mạnh nội công, nhảy cao 100 thước. Nội lực ngày càng tăng, đạt đến đỉnh cao. Bum!
Vào lúc này, một tiếng sấm sét vang lên, tia sét dày như cột trụ, xuyên thủng bầu trời, thắp sáng toàn bộ hang Tuyết Lăng. Thần Hoàng Thiên Vĩ, dường như đang mang theo nội lực của thanh đao trên người Tần Vũ Phong, dung hợp thành một. Trang. Giữa chớp nhoáng và lửa cháy, Tần Vũ Phong rút đao Bắc Thần trên thắt lưng ra, thanh âm tiếng dao cao vút vang vọng, tất cả binh lính trên chiến trường đều ù tai. Giờ phút này, với tia sét ở phía trên bầu trời, Tần Vũ Phong nắm bắt thời cơ tuyệt vời, giống như thần sấm, trừng phạt thiên địa. Dùng đao chém một đường xuống. Mây gió đổi màu, trời đất tan hoang. Rắc rắc, không ai có thể nhìn thấy ánh sáng của con dao. Lúc này, thân thể của Áo Quảng không cử động gì nữa, dường như đã bị đóng chặt cố định, không thể nhúc nhích. Đứng im, bất động. Vài giây sau, một đường máu đỏ xuất hiện trên trán Áo Quảng, chảy dọc xuống mặt, ngực, bụng dưới. Một hàng máu dài, chảy dọc từ trên xuống. Chà! Cơ thể của Áo Quảng trực tiếp bị tách ra, dòng máu đỏ, giống như một đài phun nước, lập tức nhuộm đỏ cả mặt đất. Chiến binh đứng đầu của nước Độc Quyết đã ngã xuống. Tuy nhiên, điều này vẫn chưa kết thúc. Bùm bùm bùm. Ánh sáng chói lọi của thanh đao, sau khi tách Áo Quảng ra, cho đến thời điểm tưởng rằng sẽ dừng lại, thì nó giống như một con rồng màu tím điên cuồng đang gầm thét, lao vào doanh trại của quân đội nước Độc Quyết. Cạch, cạch, cạch. Nhiều chiến binh Độc Quyết đã ngã xuống, và ngay cả những tiếng la hét cũng đã quá muộn. Một đội gồm 100 người chết ngay lập tức. Bầu trời nhuốm máu, xác chết la liệt khắp nơi. Yên lặng. Im lặng đến chết người. Nhất thời, chiến trường im lặng, đến nỗi tưởng chừng tiếng kim rơi có thể nghe thấy rõ ràng. Cả hai bên quân sĩ của Độc Quyết và Đại Ninh đều bất động, không nói gì. Kinh ngạc, một sự kinh ngạc mà không ai có thể tưởng tượng đến. Khó có thể dùng từ ngữ nào để diễn tả được tâm trạng của họ lúc này. Lưỡi đao vô song, vô tiền khoáng hậu ấy đã mãi mãi khắc sâu trong tâm hồn họ, mấy chục năm nữa sẽ không thể nào quên được. Nước Hoa Hạ tuyệt vời ngàn năm tuổi, non sơn ngày một vững bền. Chiến thần Thiên Vũ, bất khả chiến bại mọi lúc mọi nơi. Vô số binh lính Đại Ninh hét lên, những tiếng reo hò vang lên như sấm. Tại thời điểm này, khí thế của Tân Vũ Phong đã đạt đến mức cao nhất. Toàn quân tấn công. Tân Vũ Phong vung Hoàng đạo Bắc Chấn, chỉ về phía xa của nước Độc Quyết, tinh thần bộc phát hướng mũi đạo Bắc Thần chỉ lên bầu trời. Giết! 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 8 vạn quân tinh nhuệ, mạnh mẽ tiến về phía trước, không ai có thể ngăn cản nổi. Hôm nay, được mệnh danh là chiến trường thảm khốc nhất, đủ sức lay động cộng đồng thế giới. Tân Vũ Phong vô song chỉ huy đánh giặc. Ở bên kia Dương Hải, những thay đổi bất ngờ đã diễn ra. Đường Tam Hoàng cho 12 vị thiên vương, như rắn độc nằm trong bóng tối chờ thời cơ. Giáo đường trắng, tượng trưng cho sự tinh khiết thiêng liêng, sắp phải nhuộm thành màu máu tươi. Và lời tiên tri của vị đạo sĩ già cũng sẽ được ứng nghiệm. Khi người bên cạnh mất đi, hương thơm biến mất, ngọc sẽ tàn. Tần Vũ Phong, người ở phương Bắc xa xôi, có khả năng lật ngược tình thế này. Dương Hải, trong biệt thự Star River. Buổi sáng khi mặt trời vừa mới lên cao, Lâm Kiều Như đã thức dậy. Đêm qua, cô thức trắng đêm luôn lo lắng cho sự an nguy của Tần Vũ Phong. Mặc dù không biết Tần Vũ Phong xảy ra chuyện gì, nên cô cảm thấy rất sốt ruột và khẩn trương. Không có chuyện gì nghiêm trọng thì, Tần Vũ Phong lại để có một mình ở lại đây. Này, cứ coi như anh đi làm chuyện tốt đi. Lâm Kiều Như khẽ thở dài, rồi cùng mẹ cô Triệu Như Lan đi đến giáo đường trắng. Ngay từ vài ngày trước, Tần Vũ Phong và cô đã đứng dưới giáo đường trắng, chọn nơi đây làm nơi tổ chức đám cưới. Hôm nay, giáo đường đã được cô đặt từ trước, những người không có phận sự sẽ không thể vào. Giáo đường bên ngoài bao phủ toàn là hoa, ngập tràn hoa hồng thơm, đẹp chẳng kém gì vườn địa đàng trong thần thoại. Nhiều mục sự mặc áo choàng đen cũng bận rộn. Bọn họ đều đã biết rõ rằng tối nay sẽ có những nhân vật lớn đến kết hôn ở đây. Sau một thời gian, Lâm Kiều Như mặc chiếc váy cưới xinh đẹp, đeo mạng che mặt bằng voan và găng tay ren. Thắt lưng bằng sợi vải cưới rất ôm sát cơ thể cô, thắt nơ bằng duy băng liên hợp màu xám, tôn lên đường cong chữ S đẹp mắt. Ánh mặt trời chiếu vào cơ thể cô, tạo cho cô một vẻ đẹp thánh thiện tinh tế, tựa như một thiên thần trong sáng dáng trần. Khắp mọi nơi trong từng ngóc ngách của thành phố, trăm hoa đua nở. Khó có thể dùng từ ngữ nào để diễn tả tâm trạng của Lâm Kiều Như vào lúc này. Tất cả những ai nhìn thấy cô, đều không khỏi cảm thấy choáng ngợp say mê. Mẹ thấy như thế nào? Lâm Kiều Như véo góc váy, quay người lại, nhìn mẹ và hỏi. Kiều Như, hôm nay con là cô dâu xinh đẹp nhất thế giới. Triệu Như Lan chân thành khen ngợi cô. Mặc dù bà và Lâm Kiều Như không có quan hệ huyết thống, nhưng cô đã được bà nuôi dưỡng hơn 20 năm. Nhìn con gái đi lấy chồng, Triệu Như Lan vẫn có chút xúc động. Tuy nhiên, Lâm Kiều Như không có chút vui mừng nào, thay vào đó, cô thỉnh thoảng nhìn ra cửa nhà thờ. Một người phụ nữ xinh đẹp đến mức nào đi nữa nhưng không có người cô muốn trông thấy thì cũng chả khiến cô vui vẻ nổi.
Nếu không có sự tán thưởng của Tần Vũ Phong, cho dù cô có ăn mặc đẹp đến đâu, cô cũng chỉ có thể cô đơn mà tự mình chiêm ngưỡng mà thôi. Nhưng mà, trước cửa giáo đường vẫn trống không, Tần Vũ Phong vẫn chưa đến. Con gái ạ, con đừng lo lắng. Vũ Phong nhất định sẽ tới. Triệu Như Lan nắm lấy tay cô an ủi. Hai, dù có phải chờ bao lâu, dù trời đất có bạc cỗi, dù biển khô đá mòn, con vẫn sẽ đợi anh ấy. Lâm Kiều Như gật gật đầu. Cuộc hôn nhân này có thể bắt nguồn từ cái đêm mưa 18 năm trước. Cô đã đợi 18 năm rồi, sao còn phải sợ phải đợi thêm mấy giờ nữa? Đột nhiên, một giọng nói âm dương kỳ quái vang lên sau lưng. Rất tiếc. Kiều Như, hôm nay em ăn mặc rất đẹp. Nhưng tiếc là, chú rể lại không đến được, em sẽ không phá vỡ hôn ước này đâu đúng không? Khi nghe thấy điều này, Lâm Kiều Như và Triệu Như Lan cùng lúc quay lại, nhưng nhìn thấy một nhóm khách không mời bước vào nhà thờ. Lâm Yến Vân, Lâm Quốc Triều, Dương Nguyệt Dung, Lâm Hoàng Quân gia đình 4 người. Sao mấy người lại có thể đến đây? Lâm Kiều Như sắc mặt thay đổi, cô lùi lại vài bước về sau theo thói quen. Ha ha, sợ gì chứ? Dù sao chị cũng là người của nhà họ Lâm. Đương nhiên chúng tôi sẽ phải đến tham gia ngày kết hôn quan trọng này của chị chứ. Lâm Hoàng Quân nói lớn. Chính là thế. Con gái đã kết hôn, người làm bố của con, làm thế nào lại có thể không tới được? Lâm Quốc Triều cười nói. Khi nghe điều này, Lâm Kiều Như trở nên cảnh giác. Cô và nhà họ Lâm đã đoạn tuyệt quan hệ từ lâu rồi. Không kể có không ít lần Lâm Yến Vân, Lâm Hoàng Quân còn tìm cách giết chết cô nữa, nếu không phải nhờ sự bảo vệ của Tân Vũ Phong, cô đã sớm bị giết chết từ lâu rồi. Người cần đến thì không đến, kẻ không mời lại tự đến. Bây giờ nhà họ Lâm đã đến, chắc chắn còn có kế hoạch khác. Kiều Như, bố biết con ghét bố, nhưng dù sao thì bố cũng là bố của con mà. Lâm Quốc Triều nở một nụ cười đạo đức giả. Đủ rồi. Đừng giả bộ ở đây. Mẹ đã giải thích với tôi từ lâu rồi, tôi là đứa bé bị bỏ rơi được mẹ nhặt về, không có bất cứ gì liên quan đến nhà họ Lâm các người cả, đừng tỏ vẻ xem tôi là con nữa. Lâm Kiều Như lạnh lùng nhìn ông ta, như thể đang nhìn một người xa lạ. Khi mẹ của cô bị ung thư, Lâm Quốc Triều này chưa một lần đến thăm, còn hết lần này đến lần khác đẩy bà vào con đường bất nghĩa. Cái này. Trong chốc lát, Lâm Quốc Triều cứng họng, không biết nên nói cái gì. Dù vậy, dù sao thì chúng ta cũng đã gặp nhau rồi. Chú rể hôm nay của cô, cũng là chồng cũ Tân Vũ Phong của tôi, cũng phải mời tôi một ly rượu chứ nhỉ. Lâm Yến Vân nhấn mạnh hai từ chồng cũ này, rõ ràng là cố ý. Lâm Kiều Như cảm thấy trong lòng cô rất khó chịu. Tân Vũ Phong và Lâm Yến Vân kết hôn, đây cũng là cái gai trong lòng cô bấy lâu nay. Do dự trong chốc lát, Lâm Kiều Như cuối cùng nhất lắc đầu, lạnh lùng nói, được, nếu bọn họ đã thích ở lại, thì cứ ở lại đi. 10 phút, 20 phút, 30 phút trôi qua. Thời gian trôi qua, vẫn chưa thấy bóng dáng của Tân Vũ Phong xuất hiện. Lâm Hoàng Quân có chút sốt ruột tức giận, tiện miệng nói, Tân Vũ Phong đáng ghét này, ngay cả kết hôn cũng không muộn, không phải là anh ta bị tai nạn xe chết dọc đường rồi chứ. Lâm Kiều Như cảm thấy vô cùng tức giận khi nghe được lời kém may này. Nhưng giờ phút này, cô cảm thấy mình rất yếu đuối, nhưng hoàn toàn không dám rơi lệ, chỉ có thể lựa chọn im lặng. Cô không biết có phải mình đang ngủ quên trong quá khứ ngày trước không? Khi mặt trời lặn, trời sắp muộn và nhiều mục sự đã đi làm về. Mẹ kiếp! Gần đến 7 giờ rồi, mà tên Tân Vũ Phong đó vẫn không đến. Hay là do anh ta hối hận không muốn kết hôn nữa? Nực cười. Trong hôn lễ chỉ có một mình cô dâu. Nếu chuyện này lan ra ngoài, có lẽ sẽ trở thành trò cười của toàn bộ Dương Hải này mấy. Nếu tôi là cô ấy, tôi sẽ chỉ tìm một cái hố trên mặt đất mà chui xuống. Một số thành viên của gia đình họ Lâm không ngừng nói ra những lời xúc phạm đến cô. Tuy nhiên, biểu cảm của Lâm Kiều Như vẫn không thay đổi. Cô cùng với Tân Vũ Phong đã trải qua thăng trầm, sẽ không chỉ vì mấy lời của người khác mà bị tác động. Cô vẫn nhớ lời hứa của Tân Vũ Phong tối hôm qua, dù muộn thế nào anh cũng sẽ quay lại cưới cô. Cô tin tưởng Tân Vũ Phong, bởi vì Tân Vũ Phong chưa bao giờ làm cô thất vọng cả. Đột nhiên, Lâm Yến Vân bước tới, nhìn cô bằng ánh mắt kỳ quái, khẽ mở đôi môi đỏ mọng, Kiều Như, cô đừng lo. Vì Tân Vũ Phong chưa tới cũng một phần do là chị gái của cô, tôi đã tìm đến 10 chú rể mới cho cô muốn chú rể của mình như thế nào thì tùy ý mà chọn lựa. Ý của chị là gì? Lâm Kiều Như bỗng choáng váng, trong lòng cô cảm nhận thấy một cái gì đó không đúng lắm. Đây! Bụp! Lâm Yến Vân vỗ nhẹ tay. Ngay sau đó một chiếc xe ô tô từ xa tới gần, dừng lại ở cửa nhà thờ. Khi cửa xe mở ra, 10 người đàn ông có vẻ ngoài kỳ lạ bước xuống ngay lập tức, tất cả đều nhăn nheo, rõ ràng là tất cả đều già nua và rách rưới, như thể họ được tìm thấy từ hang ổ của một người ăn xin nào đó. Hơn nữa, 10 người này đều là người khuyết tật. Câm, mù, điếc, què, động kinh. Điều đáng sợ hơn nữa là trong số đó có một tên ngốc đột nhiên nổi điên,
cởi quần đi tiểu trong nhà thờ, chất lỏng màu vàng bắn tung tóe trên mặt đất, mùi tanh nồng sộc lên. Những kẻ này đến từ đâu? Hãy mau đuổi bọn họ ra ngoài đi. Nhiều mục sự đã la hét. Trong nhà thờ, vô cùng lộn xộn. Ban đầu là một đám cưới vô cùng hoàn mỹ, nhưng cũng vì sự xuất hiện của họ, hoàn toàn trở thành một trò hề. Chị! Lâm Kiều Như dậm chân vì tức giận. Đối với đám cưới này, cô đã mong chờ từ rất lâu. Không ngờ, sự xuất hiện của 10 người tàn tật này đã phá hỏng hoàn toàn đám cưới hoàn hảo này của cô. Lâm Yến Vân vẫn ở bên, cố tình đổ thêm dầu vào lửa. Anh hãy mau nhìn xem, đây là cô dâu của anh này. Ngay khi giọng nói rơi xuống, đám người tàn tật quay đầu lại nhìn Lâm Kiều Như, ánh mắt đều nhìn thẳng vào cô. Đám người đó vui vẻ không thôi, sao cô dâu của tôi lại đẹp thế này? Tiểu mỹ nhân này còn đẹp hơn cả tiên nữ. Nhìn làn da mỏng manh và khuôn mặt thanh tú kìa. Nếu so với những góa phụ ở quê tôi, còn hơn rất nhiều. Lâm Kiều Như vừa xấu hổ vừa tức giận khi nghe thấy thứ ngôn ngữ hôi hám đó, tức giận dậm chân tại chỗ. Cô là một cô gái trẻ trung, ở đâu lại gặp phải một đống lão già không biết xấu hổ như vậy. Đột nhiên, có người nhìn Lâm Yến Vân hỏi, cô Lâm, cô nói muốn tìm vợ cho chúng tôi, nhưng ở đây chỉ có một cô dâu. Chậc chậc. Lâm Yến Vân nở một nụ cười dịu dàng, các người ai thể hiện tốt nhất, sẽ có thể kết hôn với cô ấy. Nghe đến đây, đám người tàn tật bỗng sáng mắt, lao vào túm lấy. Chọn tôi. Hãy để tôi đến. Một người đàn ông mù nói. Lão mù, mày không thấy, đến tham gia cho vui vẻ à? Ai nói người mù là không thể tham gia cuộc vui chứ? Tưởng tượng đến dáng vẻ của chiến thần Thiên Vũ khi xuất hiện ở đây, khuôn mặt của Lâm Yến Vân nổi lên một nụ cười giống như biến thái. Hay là như này đi, đó sẽ là cô dâu của cả 10 người các người luôn, thấy thế nào? Lời nói của cô ta mới phát ra, đã khiến toàn bộ đám người đó bị sốc. Một người phụ nữ lấy 10 người chồng. Đây chỉ đơn giản là một tưởng tượng. Hơn nữa, vẻ ngoài của Lâm Kiều Như đẹp một cách mỹ miều. Nhưng 10 người trước mặt đều là những người tàn tật. Tốt. Tôi sẽ là chồng đầu tiên. Miễn là có thể ngủ cùng cô ấy, làm chồng cũng một đám người nữa tôi cũng đồng ý. Những người khuyết tật tuyệt vọng hướng đầu, nhìn chằm chằm vào những Tâm Kiều Như, bộ dạng đầy thèm muốn không che giấu. Nhìn những hành động không khác gì động vật thời kỳ phát dục của bọn chúng khiến cô quá sợ hãi. Các người định làm gì? Lâm Kiều Như tái mặt vì sợ hãi, lùi lại và đưa ra cảnh báo cùng lúc. Tôi cảnh cáo các người. Chồng của ta, là một vị anh hùng bất khuất, các người mà dám động vào một ngón tay của tôi thôi, anh ấy nhất định sẽ không tha cho các người. Tuy nhiên, lời cảnh báo này chẳng có ích gì đối với những kẻ phi lý trí này. Lâm Kiều Như, chạy đi. Mẹ sẽ ngăn chúng lại cho con. Triệu Như Lan lao ra ngay lập tức và mở rộng vòng tay, hy vọng giành được thời gian trốn thoát quý giá cho con gái mình. Tuy nhiên, tên quẻ đã trực tiếp cầm nạng đập vào người là một cách quyết liệt. Bang! Mặc dù bệnh ung thư của Triệu Như Lan đã được chữa khỏi, nhưng cơ thể bà vẫn rất yếu và không có thời gian để né tránh nó. Bà bị hắn ta dùng gậy đánh xuống làm bà trực tiếp ngã xuống đất, đầu gối bị chảy xước. Mẹ có sao không? Lâm Kiều Như lao lên ngay lập tức và đỡ Triệu Như Lan lên. Nhưng vì điều này, cô rơi vào vòng tròn mà đám người khuyết tật tạo ra. Những kẻ đó giống như dã thú chim chóc, từ tứ phía lao tới chỗ nàng, mò mẫm, muốn lợi dụng. Tần Vũ Phong, thực xin lỗi. Em vẫn không thể làm cô dâu của anh rồi. Lâm Kiều Như mặt xám như chết, hai dòng nước mắt lăn dài trên má. Đến lúc này, Tần Vũ Phong vẫn chưa xuất hiện. Cô tin chắc Tần Vũ Phong nhất định gặp phải rắc rối lớn nào đó nên mới đến muộn. Thật không may, cô có thể không đợi được chú rể của mình rồi. Nếu thế giới bên kia, sau đó tiếp tục dẫn đầu. Một ánh mắt dứt khoát lóe lên trong mắt Lâm Kiều như thể một quyết định quan trọng nào đó đã được thực hiện. Vì cô thà giết người nhưng cũng là người bảo vệ sự trong trắng, không muốn bị xúc phạm thô tục với những kẻ này. Sau một hồi ngây ngốc, cố định cắn lưỡi tự vẫn. 1000 tháng 6 trong dịp này. Đủ rồi. Đột nhiên, xa xa có tiếng ầm ầm kinh thiên động địa. Giọng nói ẩn chứa ý chí hống hách, khiến người tàn tật sợ hãi run rẩy không dám tiếp tục di chuyển. Có phải anh không? Đám người Lâm Yến Vân quay ra ngoài cửa, ánh sáng rực rỡ xen lẫn tức thời, ở phía bên ngoài nhà thờ. Nhưng ngay sau đó, ánh sáng đó lại vụt tắt. Không phải anh. Không phải là Tần Vũ Phong. Chỉ thấy bên ngoài nhà thờ, có 3 bóng dáng cao lớn. Người đứng đầu là một thanh niên xa lạ với đôi lông mày kiếm và đôi mắt ngôi sao, với một khí chất u ám. Và phía sau anh ta, là 2 người đàn ông thân hình vạm vỡ, cũng lộ ra khí tức kinh khủng. Cộc, cộc, cộc. 3 người đi vào giáo đường trắng, nhiệt độ của địa điểm, dường như đã giảm xuống mức đóng băng, trên mặt đất được bao phủ bởi một lớp băng giá. Đột nhiên, tên dâm đãng táo bạo kia, bất chấp mệnh lệnh của người đàn ông ấy, đưa tay chạm vào khuôn mặt xinh đẹp của Lâm Kiều Như, muốn hôn cô.
Tự mình tìm cái chết sao? Người thanh niên ánh mắt dữ tợn, tay phải hất lên cao. Phanh! Một tia sáng lạnh màu trắng bạc từ đầu ngón tay bắn ra, lập tức kéo dài mấy chục mét, gần. Như không thể tin được. Phụt! Ngay sau đó, một con dao bay màu bạc đột ngột cắm vào giữa lông mày tên què. Âm huyết đỏ rực như đài phun nước điên cuồng. Phập! Xác người què rơi xuống đất, chết hẳn. Trên khuôn mặt thanh niên không hề thay đổi biểu cảm, vẫn lộ ra vẻ giễu cợt, như thể đã bóp chết một con kiến. Giết người không chớp mắt. Anh ta! Nhìn thấy cảnh này, 9 người còn lại hít mấy hơi lạnh, da đầu tê dại. Giết người! Mọi người, mau chạy đi! Không cần lấy mạng của chính mình để đổi lấy tiểu cô nương này đâu. 9 người tàn tật la hét và chạy về phía bên ngoài nhà thờ một cách điên cuồng. Người thanh niên với 2 người bên cạnh đó, vẫn không có ý định dừng lại. Yến Vân, đám người đó, con có biết là ai không? Lâm Quốc Triều thấp giọng hỏi. Lúc này, Lâm Yến Vân không còn vẻ kiêu căng ngạo mạn như trước nữa, nhanh chóng chào hỏi, gật đầu cúi đầu, nặn ra một nụ cười nịnh nọt. Cậu chủ Đường, anh tới rồi. Tát. Trên mặt của cô ta, một cái tát lập tức hạ xuống. Một vết đỏ dài 5 ngón tay đột nhiên xuất hiện trên má Lâm Yến Vân. Cô ta ôm lấy khuôn mặt anh hơi run rẩy, nhưng không dám tấn công. Đường Tam Hoàng hung hăng trừng mắt nhìn cô ta, ánh mắt vô cùng uy hiên. Ai cho cô vào giáo đường, mấy người rác rưởi các người. Ai cho phép cô dám tự tiện làm trái lệnh của tôi? Không có khả năng, cô muốn làm trái mệnh lệnh của tôi à? Cậu chủ Đường, tôi không dám đâu. Lâm Yến Vân quá sợ hãi, lập tức quỳ xuống van xin Đường Tam Hoàng. Đường Tam Hoàng không thèm để ý đến cô ta, mà quay lại nhìn Lâm Kiều Như, giống như một thợ săn nhìn chằm chằm con mồi đã rơi vào bẫy. Anh là ai? Lâm Kiều Như run rẩy hỏi, nồng nặc mùi khủng hoảng. Tự giới thiệu tôi là Đường Tam Hoàng. Đường Tam Hoàng lộ ra một nụ cười kỳ quái, ta tên Đường Tam Hoàng, Tần Vũ Phong quen biết nói một cách chính xác hơn, chính là kẻ thù không đội trời chung của Tần Vũ Phong, nhiệt huyết thâm thù ba. Mặc dù Đường Tam Hoàng trên mặt mang theo ý cười, những lời nói trong miệng lại tràn đầy sát ý. Kẻ thù của Tân Vũ Phong. Khuôn mặt của Lâm Kiều Như thay đổi dữ dội khi cô nghe điều này, và cô cảm thấy khủng hoảng mạnh mẽ. Nhưng cô vẫn cắn chặt môi lấy dũng khí nói, anh Đường, thân phận của anh là gì? Đường Tam Hoàng còn chưa được mở miệng nói, thì Lâm Yến Vân đã lớn tiếng, vẻ mặt tự hào, nói, Đường Tam Hoàng cậu chủ của nhà họ Đường. Là chủ nhân của tập đoàn Ba Đào lừng lẫy. Cái gì? Lâm Kiều Như thân thể run lên, sau lưng của cô hoàn toàn ướt đẫm mồ hôi lạnh. Bên cạnh Triệu Như Lan vẻ mặt mang theo thần sắc hoảng sợ. Tập đoàn Ba Đào. Đó là một trong 10 tập đoàn hàng đầu ở Đại Ninh. Đó là một tập đoàn lớn, cô chắc chắn là không thể bằng được Tần Vũ Phong. Về phần Tứ Hải Triều, tuy rằng Lâm Kiều Như chưa từng nghe nói qua, nhưng chắc cũng không phải là thứ tốt đẹp gì. Anh Đường, tôi không biết rõ mâu thuẫn giữa anh với Tần Vũ Phong là gì, tôi vẫn mong anh không để tâm đến nữa. Nếu vẫn không có cách nào để giải quyết điều này, thì chúng ta vẫn nên ngồi xuống, rồi nghĩ cách để giải quyết mâu thuẫn này. Lâm Kiều Như nói. Hì hì, cô nói cái gì cũng nhẹ nhàng nhỉ. Đường Tam Hoàng chế nhạo, hai mắt hiện ra tia lạnh lẽo. 4 người bảo vệ Tứ Hải Triều của chúng tôi bị anh ta đánh thành rác rưởi. Tòa nhà chọc trời do tập đoàn Ba Đào mua lại đã bị san bằng thành mặt đất. Chịu bao nhiêu tổn thất, cô nguyện ý giúp Tân Vũ Phong giải quyết à? Anh Đường, mấy điều anh nói thì có liên quan gì đến Tần Vũ Phong? Lâm Kiều Như một mặt thất thần, nghi ngờ hỏi, trước kia, tập đoàn Ba Đào bị đuổi ra khỏi Dương Hải, không phải là bởi vì tập đoàn Phong Vân sao? Lúc đầu, tập đoàn Ba Đào đến Dương Hải để kinh doanh, cũng mời cả Lâm Kiều Như đến tham gia vào bữa tiệc du thuyền dã ngoại đó. Do đó, cô cũng biết điều gì đó về những gì đã xảy ra. Ồ, cô vẫn chưa biết sao? Đường Tam Hoàng nhướng mày, lộ ra một nụ cười đùa giỡn, chậm rãi nói, xem ra người đàn ông này ẩn nấp đủ sâu. Nói thật cho người biết, vị hôn phu Tân Vũ Phong của cô chính là Chủ tịch Phong Vân. Ngay khi điều này được đưa ra, nó giống như một tiếng sấm nổ bên tai Lâm Kiều Như. Cô chỉ đứng yên, đầu óc trống rỗng. Cô ngày đêm ở cùng với Tân Vũ Phong nhưng vẫn không hề biết chuyện này. Tin này quá sốc và quá kỳ lạ. Tuy nhiên, nếu những gì Đường Tam Hoàng nói là sự thật, thì nhiều điều kỳ quặc trước đó sẽ được giải thích. Chẳng trách chủ tịch của Phong Vân đã cho cô ở trong biệt thự số 1 ở Galaxy One và giúp đỡ cô rất nhiều lần. Không có gì lạ khi chủ tịch Phong Vân đã nhiều lần cứu cô và thậm chí còn tỏ tình với cô. Không hổ là người giàu có nhất Dương Hải, trưởng phòng Tuần Tiễu, thậm chí là quận chúa đều kính nể Tân Vũ Phong. Nguyên lại, Tân Vũ Phong chính là chủ tịch ở đó. Là một đại thần trong mắt mọi người, một huyền thoại trong cộng đồng doanh nghiệp của Đại Ninh, và cũng là thần tượng của Lâm Kiều Như cô. Chà! Đột nhiên, hai dòng nước mắt trong veo trượt dài trên má Lâm Kiều Như. Hóa ra, Tân Vũ Phong luôn âm thầm bảo vệ cho cô. Lâm Kiều Như là một cảm giác khác lạ, nhưng cũng là một niềm vui.
Sở dĩ cô vui mừng, không phải vì Tân có tài sản hàng tỷ đồng. Cô vốn là một người không coi trọng vật chất, nếu không, cô đã từ chối ngay việc kết hôn với chiến thần Thiên Vũ này rồi. Lý do khiến cô ấy phấn khích như vậy là bởi vì người yêu cô ấy thực sự là một anh hùng vĩ đại ngay thẳng. Nào, vậy tên nhóc Tân Vũ Phong kia đâu? Đột nhiên, Đường Tam Hoàng lạnh lùng nói, với giọng điệu hung hăng. Mục đích của chuyến đi này của hắn ta, không phải là Lâm Kiều Như, mà chính là Tân Vũ Phong. Hắn ta muốn trả thù Tần Vũ Phong, muốn rửa nỗi nhục nhã này, để chứng tỏ mình. Trước mặt toàn thế giới và vô số cựu chiến binh của các giải đấu chuyên nghiệp, hắn ta thậm chí đã lập một lời thề máu, nếu không chặt đứt đầu của Tần Vũ Phong, thì sẽ tự sát để chuộc tội. Đêm qua Tần Vũ Phong đột nhiên vội vàng bỏ hắn đi nơi nào không biết. Lâm Kiều như câu trả lời thực sự. Ngày hôn lễ, chú rể đi vắng. Cô là đồ ngốc à? Gọi điện thoại bảo anh ta đến ngay đi. Đường Tam Hoàng ra lệnh, và giọng nói của hắn ta chứa đựng một ý chí không thể cưỡng lại. Hắn ta không ngại phải chờ đợi thêm, vì dù sao đi nữa, có hai vị vương gia này đằng sau, lại còn có cả Lâm Kiều Như ở đây làm con tin, không sợ Vũ Phong không xuất hiện. Lâm Kiều Như do dự một chút, liền lấy di động ra bấm điện thoại. Bíp, bíp, bíp. Một loạt tiếng báo máy bận, không ngừng vang lên. Cô cũng không biết, hiện tại Tân Vũ Phong đang ở chiến trường phía Bắc, huyết chiến quân thù, làm gì có thời gian nào rảnh nghe điện thoại. Xin lỗi. Lâm Kiều Như lắc đầu với Đường Tam Hoàng và nói, điện thoại không liên lạc ở bình giữa Tân Vũ Phong và tập đoàn Ba Đào nên được giải quyết sau khi anh ấy trở về. Nghe được những lời này, cậu chủ Đường nổi trận lôi đình, gào thét, mẹ kiếp, không phải nói hôm này là thời cơ tốt nhất để đến tuyên chiến với Tân Vũ Phong sao? Không sai. Tây Thiên Vương gật đầu, ánh mắt lạnh như băng. Tân Vũ Phong quá kiêu ngạo, không chỉ xúc phạm tiểu sư muội, thậm chí còn không tôn trọng Long Vương, tội lỗi không thể tha thứ chỉ bằng máu của hắn, rửa sạch tội lỗi. Bùm, bùm. Hai vị vương gia cùng lúc nổ ra luồng sát khí khủng khiếp, lập tức bao trùm toàn bộ giáo đường trắng. Nhiệt độ trong phòng giảm xuống mức đóng băng, như thể nó biến thành một mảnh địa ngục ma quỷ. Chị à, chị em chúng ta, trước tiên chúng ta rút lui. Lâm Hoàng Quân ra đầu tê dại, yên lặng cảm thấy hô hấp có chút khó khăn. Không sai. Đi ra ngoài, đừng có liên quan đến vào bão táp này. Lâm Quốc Triều luôn luôn sợ chết, tự nhiên sẽ không để tính mạng của họ gặp nguy hiểm, chạy nhanh hơn thỏ nhanh hơn.